Xin chào anh em nhé. Hôm nay thì bên mình có về được một con Legend Go 2. Cái bản này mới chỉ là bản demo thôi, không phải bản chính thức nhé. Bản chính thức thì theo như mình biết thì khoảng chắc là 2 đến 3 tháng nữa thì mới bán cơ. Nhưng mà mình háo hức quá nên là có đặt một cái bản demo này để mà trải nghiệm thử xem như thế nào. Thì sau mà một hai ngày trải nghiệm thử ấy thì mình thấy là cái bản 2 này nó nâng cấp và cải tiến rất là nhiều so với bản 1 luôn. Thứ nhất ấy là về màn hình ấy thì năm nay ấy, hãng đã cải tiến hơn hẳn. Hãng đã trang bị một tấm nền OLED VR cho con Legend Go 2 luôn. Tức là chúng ta sẽ có cả OLED và cả VR trên cùng một màn hình. Nên là cái trải nghiệm về phần nhìn ấy nó rất là tuyệt vời luôn. Màu sắc rất là đẹp và cái độ tươi màu và độ tương phản cũng cực kỳ ok. Đó. Cái thứ hai là về phần loa ấy, thì nếu như ngày xưa anh em nào dùng lên Go 1 rồi thì chắc là cũng biết là loa của con 1 ấy cực kỳ là kém luôn. Loa nghe nó rất là tệ và vị trí đặt loa cũng không hề phù hợp một tí nào. Thì đến cái bản 2 này hãng đã làm được một nửa rồi. Thì bản 2 này cái loa đã nghe ok hơn rất là nhiều. Loa nghe to, rõ và hay hơn. Nhưng mà cái vị trí đặt loa cũng vẫn tệ như ngày xưa, vẫn là hướng phía trên. Thì chắc là do giới hạn về thiết kế thì đấy thôi. Mình thì mình không dành về phần cứng kỹ thuật lắm, thì mình chỉ nhận xét như thế thôi. Cái thứ ba ấy là về phần pin và nhiệt. Thì năm nay pin cực kỳ là ok luôn. Mình test thử thì pin nó phải gần như là gấp rưỡi so với bản trước thời sử dụng ấy, nó gần như gấp rưỡi luôn. Và nhiệt độ cũng man rất là nhiều vì năm nay hãng nó đã trang bị một cái quạt rất là to ở giữa này, so với năm ngoái chỉ quạt nhỏ ở bên trên này thôi. Và cell pin được chia làm hai pin rất là to ở hai bên như này. Thì năm nay về phần nhiệt độ và pin thì hãng đã cải thiện hơn cực kỳ nhiều luôn. Cái thứ ba ấy là về phần cầm nắm. Cầm nắm thì cầm nắm thích hơn khá luôn. Nó làm thuôn như này, cầm ôm tay rất là nhiều so với năm ngoái là nó sẽ hơi nhô nhô ra để làm đối xứng, thì nó hơi bị cấn ở chỗ này. Đó. Và nút bấm cũng có sự cải tiến nhẹ. Khi mà nút bấm thì hãng đã thay đổi cái layout một chút. Năm ngoái ấy, thì cái nút Select và nút Start thì hãng nó làm nguyên một cụm ở bên trái ở dưới như này, thì nó hơi bị khác biệt và hơi bị dị so với những cái máy cầm tay hay những cái tay cầm chơi game khác. Đây, ví dụ ở đây mình có con của hãng MSI này, thì hãng cũng để nút Select Start ở bên trên như này nhá. Hoặc là một cái hãng nhỏ hơn như là hãng Onyx Player, con này con Fly Pro nhá, thì nó cũng để hai nút đấy ở bên trên này luôn. Hay là đơn giản, ví dụ đơn giản nhất là những cái tay cầm chơi game thì như tay cầm Xbox này, họ cũng để ở trên một chút ở hai bên như này. Hoặc là tay cầm Vader thì họ cũng để y hệt như thế luôn. Thì riêng con Legend Go 1 này và một số ít thôi, những con handheld khác thì nó để nguyên một cụm ở dưới này, thì những người nào mới dùng ấy thì sẽ không quen và sẽ rất là nhầm. Thì bản 2 thì chắc là hãng ấy, họ đã tiếp thu ý kiến người dùng rồi và họ đã để nút Select Start ở ngay bên trên, ngay bên dưới hai nút này luôn, thì nó hợp lý rất là nhiều. Và hơn thế nữa ấy, họ không để trống cái khoảng không ngày xưa của hai cái nút cũ nhé. Họ vẫn để hai nút đấy nhưng mà chức năng nó sẽ khác. Chức năng của nó sẽ hỗ trợ cái việc sử dụng của mình, đó là mở desktop và nút Alt Tab. Đó, thì cũng là một cải tiến rất nhỏ để tăng cái trải nghiệm người dùng lên. Ngoài ra thì cái joystick ấy, mình cảm giác năm nay G cũng thích hơn khá là nhiều. Đó, và hãng cũng bọc một lớp kim loại nhỏ để che cái nút này đi, thì dùng lâu dài sẽ không còn bị cái hao mòn hay là còn bị gây xước vào cái chỗ này nữa, và G nó sẽ không còn khó chịu nếu mà G nhiều trong thời gian dài. Đó là một cái tiến rất là hay. Cái thứ tư thì chắc chắn phải có rồi nên mình cũng không muốn đề cập, nhưng mà về cấu hình thì nó cũng sẽ được tăng lên là cái hiển nhiên rồi. Thì cấu hình thì sẽ có những option mới như kiểu là RAM 32GB này, như là chip mới là Z2 Extreme này. Đó, nên là chắc chắn cái hiệu năng nó cũng sẽ tốt hơn. Nếu mà để như mà gần như là con này gần như là hoàn hảo đấy. Còn nếu mà để mà chê ấy, thì mình thấy là chỉ chê được cái thiết kế thôi. Cái thiết kế mình thấy là đấy, cá nhân mình thôi nhá,
mình thấy nó xấu hơn cái bản cũ rất là nhiều. Cái bản cũ ấy thì nó thiết kế rất là đối xứng, và các cái nút ấy nó cũng được làm in rất là vừa phải. Còn cái bản mới này thì thiết kế nó chắc là nó sẽ ưu tiên cái trải nghiệm cầm nắm hơn, nên là thiết kế nó hơi bị thô. Và cái nút bấm là nhìn nó nút nhỏ hơn, nhưng mà lại làm mấy cái phím này nó còn nó ABSD này nó làm to hơn, nên là nhìn nó hơi bị xấu. Thậm chí là nút nguồn ấy hãng cũng làm rất là to luôn. Nút nguồn này, đây là nút nguồn này, không hiểu sao hãng nó làm to này. Như năm ngoái thì nó làm rất là gọn và nhìn rất là thanh thoát, thì năm nay hãng làm rất là to luôn. Thì lúc đầu mình tưởng làm to này để có thêm vân tay, nhưng mà mình thử thì không được, thì không biết là có phải do bản demo nó chưa hỗ trợ hay không. Đó. Nhưng mà năm nay thì mình thấy là thiết kế ấy, nó không đẹp bằng năm ngoái. Tất nhiên là cái trải nghiệm cầm nắm thì sẽ thích rất là nhiều. Đó. Ngay cả cái nước sơn này nó cũng làm sần sùi, không phải sần sùi mà nó làm hơi thô, nó làm cảm giác hơi thô, thì nhìn nó sẽ không đẹp như năm ngoái. Nhưng mà được cái thì dùng lâu dài thì cái nước sơn này ấy, nó sẽ cho cái cảm giác nó bền hơn, và nó bớt bám vân tay hay bám mồ hôi hơn là cái bản ngày xưa. Con này thì theo như mình thử tìm hiểu thì giá cũng khá là hợp lý, chắc là cũng chỉ tầm khoảng 25-30 triệu thôi, thì rất là hợp lý cho một con máy nó gần như là hoàn hảo như này. Đó. Ok, trên đây là cái video trên tay đánh giá nhanh con Lenovo Legion Go 2 này. Thì hàng thì mình sẽ để ở shop để cho anh em trải nghiệm, nên là bạn nào thích thì có thể qua cầm nắm thử xem có đúng như mình trải nghiệm chia sẻ không nhé. Cảm ơn anh em theo dõi video này.